Ta đi tới của Tố Hữu. Ban ngày trên đường cái ung dung ta bước, đường ta rộng thênh thang tám thước, đường Bắc Sơn đỉnh cả Thái Nguyên, đường qua Tây Bắc, đường lên Điện Biên, đường cách mạng dài theo kháng chiến. Đến hôm nay đường xuôi về biển mới tinh khôi, màu đất đỏ tươi. Đẹp vô cùng tổ quốc ta ơi, rừng cỏ đồi chè đồng xanh ngào ngạt, nắng trói sông lô hò ô tiếng hát chuyên phà rào rạt bên nước bình ca. Ai qua Phú Thọ, ai xuôi Trung Hà, ai về Hưng Hoa, ai xuống khu ba, ai vào khu bốn, đường ta đó tự do cuồn cuộn. Bốt đồn Tây đã cuốn sạch rồi, sông Thao nao nức xong rồi, ai về Hà Nội thì xuôi cùng thuyền. Đã 9 năm rồi đấy nhỉ, kháng chiến 3.000 ngày không nghỉ, bắp chân đầu gối vẫn săn gân, ngẩng đầu lên trong sáng tuyệt trần. Tháng tám mùa thu xanh thắm, mây nhởn nhớ bay. Hôm nay ngày đẹp lắm, mây của ta, trời thắm của ta. Nước Việt Nam dân chủ cộng hòa, đã tan tác những bóng thù hắc ám, đã sáng lại trời thu tháng tám. Trên đường ta về lại thủ đô, cờ đỏ bay quanh tóc bạc Bác Hồ. Mẹ ơi lau nước mắt, làng ta giặc chạy rồi, che làng ta lại mọc, chuối vườn ta xanh trồi. Châu ta ra bãi ra đồi, đồng ta lại hát hơn 10 năm xưa. Các em ơi đã học chưa, các anh dựng cho em trường mới nữa, chúng nó chẳng còn mong dội lửa,
trường của em đứng giữa đồi quang, tiếng các em thanh thoát quanh làng. Ai đi Nam Bộ, Tiền Giang, Hậu Giang, ai vô thành phố Hồ Chí Minh rực rỡ tên vàng. Ai về thăm bưng biển Đồng Tháp, Việt Bắc miền Nam mồ mã giặc Pháp, nơi chôn rau cắt rôn của ta. Ai đi Nam Ngãi, Bình Phú, Khánh Hòa, ai vô Phan Giang, Phan Thiết, ai lên Tây Nguyên, Kon Tum, Đắk Lắk, khu năm rằng giặc khúc ruột miền Trung. Ai về với quê hương ta tha thiết, sông Hương bên hải cửa Tùng. Ai vô đó với đồng bào đồng chi, nói với nửa Việt Nam yêu quý, rằng nước ta là của chúng ta, nước Việt Nam dân chủ cộng hòa. Chúng ta con một cha, nhà một nóc, thịt với xương, tim óc dính liền. Dù ai nói ngả nói nghiêng, lòng ta vẫn vững như kiềng ba chân. Dù ai rào rậu ngăn sân, lòng ta vẫn giữ là dân cổ hồ. Ta đã lớn lên rồi trong khói lửa, chúng nó chẳng còn mong được nữa. Chặn bàn chân một dân tộc anh hùng, những bàn chân từ than bụi lầy bùn đã bước dưới mặt trời cách mạng. Những bàn chân của Hóc Môn, Ba Tơ, Cao Lạng, lừng lẫy Điện Biên, chân động địa cầu. Những bàn chân đã vùng dậy đạp đầu lũ chúa đất xuống bùn đen vạn kiếp. Ta đi tới trên đường ta bước tiếp, rắn như thép vững như đồng. Đội ngũ ta trùng trùng điệp điệp, cao như núi, dài như sông. Chí ta lớn như biển Đông trước mặt, ta đi tới không thể gì chia cắt. Mục Nam Quan đến bãi Cà Mau, trời ta chỉ một trên đầu, Bắc Nam liền một biển. Lòng ta không giới tuyên, lòng ta chung một cụ hồ. Lòng ta chung một thủ đô,
lòng ta chung một câu đồ Việt Nam. Vui sao một sáng tháng năm, đường về Việt Bắc lên thăm Bác. Suối dài xanh mướt nương ngô, bốn phương lòng lòng thủ đô gió ngàn. Bác kêu con đến bên bàn, bác ngồi bác viết nhà sàn đơn sơ. Đi tìm thóc quanh bồ công văn, lát rồi chim nhé chim ăn, bác Hồ còn bận khách tân đến nhà. Bàn tay con nắm tay cha, bàn tay bác ấm vào dai vào lòng. Bác ngồi đó lớn minh mông, trời xanh biển rộng ruộng đồng nước non. Bác Hồ cha của chúng con, hồn của muôn hồn, cho con được ôm hôn ma bác, cho con hôn mái đầu tóc bạc, hôn tròm râu mát rượi hòa bình. Ôi cái tên kính yêu Hồ Chí Minh trong sáng, lòng anh chung kích nửa đêm bốn tập diệt đồn. Vững tay người chiến sĩ nông thôn, bắt sỏi đá phải thành sắn gạo. Anh thợ má anh vàng thuốc phao, cánh tay anh dày xèo lửa gan. Ôi những em đốt đuốc đến trường làng, và các chị dân căm mòn đến vận tải. Các anh chị các em ơi, có phải mỗi khi lòng ta sao xuyến rung rinh, môi ta thầm kêu bác Hồ Chí Minh. Và mỗi trận mỗi mùa vui thắng lợi, đôi mắt bác hiện lên cười phấn khởi, ta lớn cao lên bay bổng diệu kỳ, trên đường dài hai cánh đỡ ta đi. Bác Hồ đó là lòng ta yên tình, ôi người cha đôi mắt mẹ hiền sao. Giọng của người không phải sâm tên cao, thâm từng tiếng ấm vào lòng mong ước. Con nghe bác tưởng nghe lời non nước, tiếng ngày xưa và cả tiếng mãi sau. Ngày mỗi ngày từng chiếc lá cây xanh đã mọc lên quanh những làng khác.
kháng chiến. Ngày mỗi ngày từng miếng đất cỏ dân đã lật lên dưới lưỡi cày mới luyện. Vui cứ đến ngày mỗi ngày nhỏ nhỏ như từng cây cờ đỏ mọc trên đời. Vui cứ đến từ bao giờ chẳng rõ như suối ngầm trong đất chảy trăm nơi. Bỗng hôm nay nghe mùa thu mới gọi bao nhiêu vui chất chứa bấy nhiêu ngày. Ùa cả dậy vui tàn đầy trói loài những trái tim những ánh mắt bàn tay. Ồ đâu phải quá đêm dài lần công mặt trời lên là hết bóng mùa xuân. Ôi đâu phải qua đoạn đường lửa bóng cuộc đời ta bỗng chốc hóa thiên đường. Những sắc đẹp đợn hương đôi má cồng hoa ta nay tuổi mới 13 sức đang lớn chưa nở nang tất cả đã vui rồi môi đỏ nụ cười hoa. Yêu biết mấy những dòng sông bát ngát giữa đôi bờ rào rạt lúa ngô. Yêu biết mấy những con đường ca hát qua công trường mới dừng mái nhà xong. Yêu biết mấy những bước đi gian đừng của đời ta chập chững buổi đầu tiên. Tập làm chủ tập làm người xây dựng dám vương mình cai quản lại thiên nhiên. Yêu biết mấy những con người đi tới hai cánh tay như hai cánh bay lên. Ngực dám đón những phong ba dữ dội chân đạp bùng không sợ các loài sen. Thơ ta ơi hãy cất cao tiếng hót ca ngợi trăm lần tổ quốc chúng ta. Mùa thu đó đã bắt đầu trái ngọt và bắt đầu nở rộ những vườn. Long lanh
rét nhiều nên ấm nắng hành đắng cay lắm mới ngọt lành. Đó chăng giả từ năm cũ băng khuâng đã nghe xuân mới lâng lâng là chào xuân đẹp có gì vui đây hời em yêu mà má em đỏ dày như buổi đầu hò hẹn say mê anh nắm tay em sôi nổi vụng về mà nói vậy trái tim anh đó rất chân thật chia ba phần tươi đỏ anh dành riêng cho đàn phần nhiều phần cho thơ và phần để em yêu em xấu hổ thế cũng nhiều anh nhỉ rồi hai đứa hôn nhau hai người đồng chí dắt nhau đi cho đến sáng mai nay anh đón em về xuân cùng đến trong tay ô tiếng hót vui say con chim chiến chiến trên đồng lúa chiêm xuân chào mình bay liền xuân ơi xuân vui tới mong manh biển vui dân sông trắng đầu gần thơ đã hát mát trong lời chúc đường lên hạnh phúc rộng thanh thanh tam đảo ba vì vui núi xuân xanh chào 61 đỉnh cao muôn trường ta đứng đây mắt nhìn bốn hướng trong lại nghìn xưa trong tới mãi sau trong bắc trong nam trong cả địa cầu trải qua một cuộc bế dâu câu thơ còn đọng nổi chim kiếp sông linh đinh tố như ơi lệ chảy quanh trải phiêu diêu tiếng gươm cua tiếng thơ kêu xé lòng ôi tiếng của cha mừng non nước hôm nay một vùng trời đất trong tay dẫu chưa toàn vẹn đã bay cờ hồng Việt Nam dân tộc anh
hung tay không mà đã thành công nên người. Có gì đẹp trên đời hơn thế, người yêu người sống để yêu nhau. Đáng cho ta trái tim giàu thẳng lưng mà bước, ngẩng đầu mà bay. Đời vui đó hôm nay mở cửa như dãy hàng bách hoa của ta. Hỡi những người yêu, hãy ghé mua hoa và đến đó sắm ít quà lễ cưới. Lúa năm định đẹp tươi mát rượi, lược hàng đào chảy mái tóc xanh. Ta còn nghèo khổ chật nhà dân, nhưng cũng đủ vài tân treo tết. Đời vui đó tiếng ca đoàn kết, ta nắm tay nhau xây lại đời ta. Ruộng lúa đồng khoai nương xanh, vườn cà chuồng lợn bầy gà đàn trâu áo ca. Dọn tí phân rơi nhặt từng ngọn lá, mỗi hòn than màu sắc cân ngô ta nâng niu gom góp. Dừng cơ đồ ồ thích thật bài thơ miền Bắc, rất tự do nên tươi nhạt tươi vần. Cả không gian như thích lại gần, thời gian cùng quên tuần quên tháng. Đời trẻ lại tất cả đều cách mạng, rũ sạch cô đơn riêng lẻ bần cùng. Quê hương ta rộn rã cuộc vui chung, người hợp tác nên đua dày thêm đó. Đường nở ngực những hàng dương liễu nhỏ, đã lên chân như tóc tuổi 15. Xuân ơi xuân, em mới đến 5 năm mà cuộc sống đã tưng bừng ngày hội. Như hôm nay giữa công trường đỏ bụi, những đoàn xe vận tải nối nhau đi. Hồng Quảng, Lào Cai, Thái Nguyên, Việt Trì, tên đất nước reo vui bao tiếng gọi. Nào đi tới Bác Hồ ta nói, phút giao thừa tiếng hát đêm xuân. Kế hoạch 5 năm mời những đoàn quân, mời những bàn chân tiến lên phía trước. Tất cả dưới cờ hát lên và bước đi ra đi, khai phá rừng hoang hỏi núi non cao đâu sắt đâu vàng, hỏi biển khơi xa đâu luồng cá chày. Sông Đà, sông Lô, sông Hồng, sông chảy, hỏi đâu thác nhảy cho điện quay chiều. Hỡi những người trai, những cô gái yêu, trên những đèo mây, những tầng núi đá, hai bàn tay ta hãy làm tất cả. Xuân đã đến rồi, hối hả tương lai.
khỏi những nhà mây mới. Tôi viết cho ai bài thơ sau một đêm đã khuya rồi rét về tê buốt, Hà Nội rì rầm còi thổi ngoài ga, một chuyến tàu chuyện bánh đi xa, tiếng tình xịt chạy dọc đường Nam Bộ. Ôi đâu phải con tàu trái tim ta đó, tiếng đập thình thình muốn vỡ làm đôi. Ta biết em rất khỏe, tim môi không khóc đây, nhưng sao mà nóng bỏng như lửa cháy trong lòng ta, gió lòng mấy hôm nay như đứa nhớ nhà, ta vẫn vơ hoài dạo rực vào ra. Nghe tiếng mõ và nghe tiếng súng miền Nam dậy hò reo náo động. Ba con tôi đã ngủ lâu rồi, còn bao nhiêu chưa được ngủ trong nỗi miền Bắc tiện đường của các con tôi. Gà gáy sang thơi mang cánh lửa, hãy bay đi con chim kêu trước cửa, thêm một ngày xuân đến đây bình minh. Cành táo đầu hè quả ngọt rung rinh, như hạnh phúc đơn sơ ước mơ nho nhỏ, theo trước mắt của loài người ta đó. Hòa bình, độc lập, ấm no cho con người sung sướng. Tự do. Trường kỳ kháng chiến, ta đã đi và ta đã đến. Thật đây rồi, hạnh phúc cầm tay, độc lập tự do từ nay vĩnh viễn. Tôi lại nhìn như đôi mắt trẻ thơ, chưa đẹp thế bao giờ. Xanh núi, xanh sông, xanh đồng, xanh biển, xanh trời, xanh của những giấc mơ. Tôi bay giữa màu xanh giải phóng, tầng thấp tầng cao, chiều dài chiều rộng. Ôi Việt Nam yêu suốt một đời, nay mới được ôm người trọn vẹn. Người ơi, hùng vĩ thay toàn thân đất nước, tựa Trường Sơn vươn tới Trường Sa. Từ Trà Cổ rừng dương đến Cà Mau rừng nước đỏ bình minh, mặt sóng khơi xa. Đã qua thuở âm u bóng giặc, trắng khăn tang tàn lụi cỏ cây. Đã qua nỗi đêm Nam ngày Bắc, giữa quê hương mà như kiếp đi đầy.
thẳng đường đi tới, lấp những hố bom xóa mọi đau buồn, từ cho bụi ta lại xây dựng mới phố làng ta và cả những linh hồn. Tiếng ai tha thiết bên cồn bưng quân trăm già bồn chồn bước đi, áo chàm đưa bụi phấn ly cầm tay nhau biết nói gì hôm đinh đinh
mình đi mình lại nhớ mình quăng bao nhiêu nước nghĩa tình bấy nhiêu. Nhớ gì như nhớ người yêu, trăng lên đầu núi nắng chiều lưng nương. Nhớ từng bạn khói cung sương, sớm khuya bếp lửa người thương đi về. Nhớ từng rừng nửa bờ trái, ngồi thia sông đầy suối lê với đầy. Ta đi ta nhớ những ngày mình đây ta đó, đắng cay ngọt bùi. Thương nhau chia củ xanh lùi, bát cơm xẻ nửa chăn xôi đắp cùng. Nhớ người mẹ nắng cháy lưng, điệu con lên dãy bẻ từng bắp ngô. Nhớ sau lớp học y tờ, đồng khuya đốt sáng những giờ liên hoan. Nhớ sau ngày tháng cơ quan, gian nan đời vẫn ca vang núi đèo. Nhớ sau tiếng mõ rừng chiều, chảy đêm nện cối đều đều suối xa. Ta về mình có nhớ ta, ta về ta nhớ những hoa cùng người. Rừng xanh hoa chuối đỏ tươi, đèo cao nắng ánh dao gài thắt lưng. Ngày xuân mơ nở trắng rừng, nhớ người đan nón chuốt từng sợi dao. Ve kêu rừng phách đổ vàng, nhớ cô em gái hái măng một mình. Rừng thu trăng rọi hòa bình, nhớ ai tiếng hát ân tình thủy chung. Nhớ khi giặc đến giặc lùng, rừng cây núi đá ta cùng đánh tây. Núi răng thành lũy sắt dày, rừng che bộ đội, rừng vây quân thù. Mênh mông bốn mặt sương mù, đất trời ta cả chiến khu một lòng. Ai về ai có nhớ không, ta về ta nhớ phủ thông đèo Giàng. Nhớ sông Lô nhớ phố
nhớ sang nhị hà. Những đường việc bắt của ta đêm đêm rầm rập như là đất rung. Quân đi điệp điệp tung tung, ánh sao đầu sùng bàng cung mũ nan. Dân công đỏ đuốc những đoan, bước chân nạc đá muôn tàn lửa bay. Nghìn đêm thăm thầm sương dày, đèn pha bật sáng như ngày mai lên. Tin vui chiến thắng tâm miền, hòa bình Tây Bắc điện biến vui về. Vui từ Đồng Tháp An Khê, vui lên việc Bắc đèo dê núi Hầm. Ai về ai có nhớ không, ngọn cờ đỏ thắm gió lòng cửa hát. Nắng trưa rực rỡ sao vàng, trung ương tình phủ lùng bàng việc công. Điều quân chiến dịch thu đông, nông thôn phát động giao thông mở đường. Giữ đế phong hàng thu lương, gửi giao miền ngược thêm trường các khu. Ở đâu u ám quân thù, nhìn lên việc Bắc cụ hồ sáng nghe soi. Ở đâu đau đớn dẫm nôi, trông về việc Bắc mà nuôi chỉ bền. 15 năm ấy ai quên, quê hương cách mạng dựng nên cộng hòa. Mình về mình lại nhớ ta, mái đình hồng thải cây đa tân trào. Nước trôi nước có về nguồn, mây đi mây có cùng non trở về. Mình về ta gửi về quê, thuyền nâu châu mộng với bè nữa mai. Nâu này nhuộm áo không phai, cho lòng thêm đậm cho ai nhớ mình. Châu về sanh lại Thái Bình, nửa mai gài chặt mối tình được
môi. Nước trôi lòng suối chẳng trôi, mây đi mây vẫn nhớ hồi về non. Đã mòn nhưng già chẳng mòn, chạm nâu thêm đầm phần son chẳng nhòa. Nửa mai mình gửi quê nhà, nước non đâu cũng là ta với mình. Thái bình đông lại tươi xanh, phên nhà lại ấm, mái đình lại mình về thành thị xa xôi, nhà cao còn thấy núi đồi nữa chăng? Phố đông còn nhớ bạn làng, sáng đèn còn nhớ mảnh trắng giữa rừng. Mình đi ta hỏi thăm chừng bao giờ Việt Bắc đứng bừng thêm vui. Đường về đây đó gần thôi, hôm nay rời bạn về nơi thì thành. Nhà cao chẳng khuất non xanh, phố đông càng dục chân nhanh bước đường. Ngày mai về lại thôn hương, rừng xưa núi cũ yêu thương lại về. Ngày mai rộn rã sơn khê, ngược xuôi tàu chạy bốn bề lưới răng. Tháng phấn mệ thiết cao bằng, phố phường như nấm như măng giữa trời. Mái tường ngói mới đỏ tươi, chờ vui trăm nẻo về khơi luồng hàng. Muối Thái Bình ngược Hà Giang, cày bừa đông xuất mía đường tịnh thanh. Ai về mua vài hương canh, ai lên mình gửi cho anh với nàng. Chiều Nga Sơn gạch bát trang, vải tơ Nam Định lúa hàng Hà Đông. Áo em theo chị biết thâm, mùa xuân ngày hồi lung tung thêm mơ tươi. Còn non con nước con trời, Bác Hồ thêm khỏe cuộc đời.
đời càng vui. Mình về với bác đường xuôi, thưa dùm Việt Bắc không nguôi nhớ người, nhớ ông cụ mắt sáng ngời, áo nâu túi vải đẹp tươi, là thương nhớ người những sáng tinh sương ung dung yên ngựa trên đường suối. Lòng ta ơn đảng đời đời, ngược xuôi đôi mặt một lời sông sông. Ngàn năm xưa nước non hồng, còn đây ơn đảng nổi dòng dài. Ngàn năm non nước mãi sâu, đời đời ơn đảng càng sâu càng nồng. Cầm tay nhau hát vui chung, hôm sau mình nhẹ hát cùng thủ. Suốt mấy hôm dày đau tiễn đưa, đời tuôn nước mắt, trời tuôn mưa. Chiều nay con chạy về thăm bác, ướt lạnh vườn cau mấy gốc dừa. Con lại lần theo lối sỏi quen, đến bên thang gác đứng nhìn lên. Chuông ngôi chuông nhỏ còn reo nữa, phòng lặng rèm buông tắt ánh đèn. Bác đã đi rồi sao bác ơi, mùa thu đang đẹp miền Nam đang thắng mơ ngày hội, giữa
được bác vào thăm thầy bác trái bưởi kia vàng ngọt với thơm cho ai nữa hỡi hoa nhài, còn đâu bóng bác đi hôm sớm quanh mặt thành thơi năm canh bất nào nỗi thương đời. Bác ơi tim bác mênh mông thế cả non sông mọi còn non nước nghĩa nặng lòng không dám khóc nhiều. Bác đã lên đường theo tổ tiên Mác Lên Nin thế giới người hiền, ánh hào quang đỏ thêm sông núi dắt chúng con cùng nhau tiến lên. Nhớ đôi dép cũ nặng công ơn, yêu bác lòng ta trong sáng hơn. Xin nguyện cùng người vươn tới mãi vững như muôn ngọn dài trường. Lặng nghe mẹ kể ngày xưa, chàng chàng cùng các nắng trưa quảng binh. Mẹ rằng quê mẹ ở Bảo Ninh, mênh mông sông biển lênh đênh màn thuyền. Sớm chiều nước xuống rìu lên, cực thân từ thuở mới lên chín mươi. Lớn đi ở bốn cửa người, 12 năm 01 thời. Một thời xuân qua, lấy chồng thì cùng khổ con ra, 8 lần đẻ mấy lần xa nghi
tội tình. Nghĩ mà thương mẹ cha sinh, thương chồng con ấy, lại thương mình. Thương mình xót xa, bấy chừ sông nước đã về ta. Bấy chừ sông nước đã về ta, đi khơi đi lòng thuyền ra khi thuyền vào. Bấy chừ biển rộng mà trời cao, cá tôm thì cùng sướng. Lòng nào chắc xuân ấy. Ông nhà thì theo bàn xuất quân, tối nay cũng được vô chân ấy, sẵn sàng. Một tay tôi lại chiếc đồ ngang, đến sông Nhật để quân sang đêm ngày. Sợ chi sóng gió với tàu bay, thằng tay kia mình đã thắng thì Mỹ này ta chẳng thua. Kể chi tuổi tác già nua, trong chèo tôi xin tử thi đua nghi cho đến tung. Ngần đâu mãi tóc mẹ rung, ngần đâu mãi tóc mẹ rung, gió đây như sóng biển tung đắng bơm. Chứ gan chi gan rửa mẹ nơ, mẹ răng cứu nước thì mình chờ chi ai. Chẳng bằng con gái con trai, 60 con một chút tài, chút tài đò đưa. Tàu bay hẳn bắn sớm trưa, thì tôi cứ việc nắng mưa nghi tôi đưa đòn. Ghé tai mẹ tôi mới hỏi tò mò, cơm răng ông cùng ưng cho mẹ treo. Mẹ cười nói cứng ông phải siêu, ra khơi ông còn giảm, tôi chẳng liều, chẳng liều bằng ông. Nghe ra ông cũng vui lòng, tôi đi ông còn cày ra sông, ông dành cho. Cõi trưng sóng lớn gió to đấy, màn xanh đây mù đắp cho kín mình. Vui sao vui sao câu chuyện ân tình, nặng trưa cùng cả Quảng Bình cùng say. Bum, rah.
nay. Nghe thầm tiếng con ơi,